Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cách bảo quản hành với tỏi nó không có bị mọc mầm, cũng như là mình để lâu nó không có bị xốp ở bên trong mà cái củ tỏi với củ hành nó vẫn còn tươi. Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện cách làm. Bây giờ mình sẽ thực hiện cách đầu tiên. Mình sẽ sử dụng một cái hũ nhựa nè, mình cho hành với tỏi vô. Thường mà hành tỏi mình mua mình để một thời gian á, nó hay bị rợp lại hoặc là nó mọc mầm. Với ba cái mẹo nhỏ hôm nay mình chia sẻ đó, thì những cái củ tỏi, củ hành lúc nào nó cũng tươi ngon hết á. Mình bảo quản theo cách này á, hành tỏi mình để được 6 tháng đến 1 năm mà nó vẫn còn tươi. Mình sẽ để riêng, tỏi mình để riêng, hành mình để riêng nha. Mình không có cho chung vô. Mình để riêng vậy nó cũng tiện hơn cho mình nữa. Mình sẽ sử dụng trà để pha nước uống á, là một công cụ hút ẩm rất là hiệu quả. Anh chị em mình sẽ cho vô mỗi cái hũ vậy khoảng 1 muỗng canh vung. Khi hành tỏi nó mọc mầm, bởi vì nó tiếp xúc với độ ẩm và không khí. Sau khi mình cho trà vô rồi, mình sẽ đậy nắp kín lại. Với cái cách mà mình bảo quản hành tỏi bằng trà như thế này, anh chị em mình có thể để được 6 tháng mà nó không có bị rợp lại, cũng như nó sẽ không có bị mọc mầm. Chỉ một cái mẹo nhỏ đơn giản như vậy thôi, hành tỏi trong gia đình của mình lúc nào nó cũng tươi ngon, nó không có bị hư. Và bây giờ đến cách thứ hai. Cách thứ hai này nó cũng rất là đơn giản. Mình cũng có thể để nguyên một củ hoặc là mình sẽ tách rời ra. Nhưng mà Việt Nguyễn thấy mình tách rời ra thì nó sẽ không có chiếm diện tích của mình. Khi đó mình sẽ bảo quản được hành tỏi nó nhiều hơn mà cũng trên một diện tích đó. Cách thứ hai này anh chị em mình cũng có thể áp dụng với hành cũng được luôn nha. Nhưng mà Việt Nguyễn chỉ làm cái tỏi thôi. Khi mình tách ra, mình cho vô vậy nè, nó không có chiếm diện tích, mình sẽ bảo quản được nhiều hơn. Mình sẽ tách cái phần tỏi một nửa, còn một nửa thì mình để nguyên một củ luôn. Giờ mình thấy những cái vị trí nào trong cái hũ nó trống á, anh chị em mình tách tỏi nè, mình cho vô, mình lắp cho nó đầy lại. Mình sẽ bảo quản hành tỏi bằng thuốc lá. Cô chú anh chị em mình có tin được không? Những cái điếu thuốc lá như thế này nó có một cái công cụ hút ẩm rất là tốt. Nên khi mình cho vô mình bảo quản hành tỏi như vậy nè, thì nó sẽ hút ẩm cái phần hành tỏi của mình á, rất là hiệu quả. Với cái cách mà mình bảo quản hành tỏi bằng thuốc lá như vậy nè, thì anh chị em mình có thể bảo quản được từ 3 đến 6 tháng mà hành tỏi của mình nó vẫn còn tươi ngon. Bây giờ đến cách thứ ba. Với cách thứ ba này, nó rất là đơn giản, cũng như anh chị em mình sẽ bảo quản được số lượng nhiều hơn. Và cách này mình có thể để cả năm luôn mà nó cũng không hư. Mình sẽ bảo quản hành tỏi trong cái thùng giấy cạc tông này rất là hiệu quả. Bây giờ mình sẽ xếp hành tỏi vô trong cái thùng giấy này. Anh chị em mình xếp từng lớp thôi nha. Mình đừng có chồng lên nhiều quá. Với cái cách bảo quản tỏi như thế này thì nó cũng giống như là mình bảo quản theo kiểu truyền thống vậy đó. Mình để được rất là lâu và tỏi nó không có hư, cũng như là không có mọc mầm, nó vẫn còn tươi ngon như là cái tỏi mình mới mua về vậy á. Với cái cách bảo quản này thì bao là không mọc mầm, không có rợp luôn. Hành tỏi lúc nào cũng tươi ngon hết. Bây giờ mình sẽ sử dụng bột baking soda. Mình cho cái bột baking soda vô, nó sẽ hút ẩm cái phần hành tỏi này. Mình cho vô đây khoảng 2 muỗng canh. Bột baking soda là một phần nguyên liệu để làm bánh, nên khi mình sử dụng nó cũng an toàn cho sức khỏe, không sao hết.
Mình có thể mua cái bột baking soda này ở những tiệm nguyên liệu làm bánh hoặc là nhà thuốc Tây, mình cũng thấy có bán nha. Nếu mình bảo quản số lượng hành tỏi nhiều hơn á, thì mình sẽ lấy một miếng giấy, mình lắp ở bên trên và mình cho tiếp tục hành tỏi vô. Và bây giờ mình sẽ đậy nắp kín lại. Bằng cách này, hành tỏi mình bảo quản sẽ để được cả năm luôn mà nó cũng không có hư. Và video Việt Nguyễn chia sẻ hôm nay đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau.